Một tựa game đỉnh cao không chỉ nằm ở đồ họa đẹp hay lối chơi cuốn hút mà còn phải tạo ra những khoảnh khắc khiến bạn dừng lại và suy ngẫm. Có những tựa game sau khi chơi xong, bạn biết rằng mình sẽ không bao giờ quên chúng. Những thế giới sống động, những nhân vật đáng nhớ, những câu chuyện khiến bạn cười, khóc, tức giận hay kinh ngạc. Đó là những thứ biến một tựa game thành một tuyệt tác vượt thời gian. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng chúng mình điểm qua top 25 tựa game hay nhất, chia thành 3 hạng mục, từ những viên ngọc quý trong làng game đến những siêu phẩm đỉnh cao. Bạn đã chơi bao nhiêu trong số chúng? Trước khi đến với những thông tin chi tiết hơn, đừng quên bấm like và đăng ký kênh để ủng hộ cho Andy Gaming. Các bạn cũng có thể ủng hộ chúng mình bằng cách nhấn vào các liên kết sản phẩm được gắn kèm trong video này. Điều này sẽ giúp chúng mình có thêm kinh phí để duy trì hoạt động của kênh. Detroit Become Human. Điều gì đã tạo nên một con người? Đây không chỉ là một câu hỏi triết học mà còn là trọng tâm của Detroit Become Human. Tựa game đẩy bạn vào một thế giới, nơi ranh giới giữa AI và con người dần mờ nhạt. Mọi quyết định của bạn không chỉ ảnh hưởng đến câu chuyện mà còn định hình số phận của ba nhân vật chính, Connor, Kara và Marcus. Đồ họa chân thực, công nghệ motion capture đỉnh cao, từng ánh mắt cử chỉ đều phản ánh cảm xúc sống động đến kinh ngạc. Nhưng điều quan trọng nhất, không có lựa chọn đúng hay sai, chỉ có hậu quả. Một bước đi sai lầm có thể thay đổi toàn bộ câu chuyện, buộc bạn phải suy nghĩ thấu đáo trước khi hành động. Nếu bạn yêu thích những tựa game đặt ra những câu hỏi lớn về đạo đức và nhân cách, Detroit Become Human chắc chắn là một kiệt tác không thể bỏ lỡ. A Plague Tale Innocent. Giữa lòng nước Pháp Trung Cổ hỗn loạn, hai anh em Amicia và Hugo không chỉ chạy trốn khỏi dịch hạch mà còn khỏi chiến tranh, sự tàn bạo và bóng tối của tôn giáo cực đoan. A Plague Tale Innocent cuốn bạn vào một cơn ác mộng sống động, nơi bầy chuột khát máu, thành phố đổ nát và cánh đồng hoang vu tạo nên một khung cảnh vừa đẹp vừa ám ảnh. Lối chơi kết hợp giữa lén lút, sinh tồn và giải đố, buộc bạn phải luôn tỉnh táo trước mọi nguy hiểm rình rập. Nhưng điều khiến tựa game này thực sự đáng nhớ chính là câu chuyện về tình cảm gia đình. A Plague Tale không chỉ là hành trình sinh tồn mà còn là một câu chuyện về lòng tin, tình yêu thương và sự gắn kết giữa con người trong thời khắc tuyệt vọng nhất. Dragon Quest XI Echoes of an Elusive Age. Nếu bạn đã từng say mê Final Fantasy, Pokemon hay bất kỳ JRPG kinh điển nào, thì Dragon Quest XI chính là bức thư tình hoàn hảo dành cho thể loại này. Hệ thống chiến đấu turn-based cổ điển nhưng được tinh chỉnh để mượt mà và thỏa mãn hơn bao giờ hết. Thế giới mở rộng lớn, mỗi vùng đất đều rực rỡ sắc màu, tràn đầy sự sống và những bí ẩn đang chờ bạn khám phá. Câu chuyện mở ra với một người hùng bị chính vương quốc của mình săn đuổi, nhưng khi hành trình tiếp diễn, anh dần nhận ra vận mệnh vĩ đại hơn đang chờ đợi ở phía trước. Từ âm nhạc, đồ họa đến lối chơi, mọi thứ đều được trau chuốt đến mức hoàn hảo, mang đến một chuyến phiêu lưu đậm chất sử thi, đầy cảm xúc, hoài niệm nhưng cũng không kém phần mới mẻ. Astrobot 2024. Astrobot không chỉ là một trò chơi mà còn là một bức thư tình gửi đến fan PlayStation, sự kết hợp hoàn hảo giữa hoài niệm và sáng tạo. Tận dụng tối đa tay cầm DualSense, trò chơi mang đến cảm giác chạm, kéo, đẩy chân thực đến mức kinh ngạc, biến từng thao tác nhỏ nhất thành một trải nghiệm đầy sống động. Nhưng điều làm Astrobot trở nên đặc biệt chính là cách nó tái hiện lịch sử PlayStation, biến những màn chơi thành một chuyến du hành qua những biểu tượng kinh điển, khiến bạn đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Nếu bạn là một fan của PlayStation, đây không chỉ là một trò chơi, đây là một hành trình mà bạn nhất định phải trải nghiệm. Black Myth: Wukong. Ngay từ khi ra mắt trailer đầu tiên, Black Myth: Wukong đã khiến cả cộng đồng game thủ choáng ngợp, không chỉ bởi đồ họa đẹp như tranh mà còn vì những trận chiến đầy thử thách. Lối chơi đòi hỏi phản xạ nhanh, tư duy chiến thuật, khai thác điểm yếu của kẻ địch, tái hiện hoàn hảo tinh thần võ thuật Trung Hoa, mạnh mẽ nhưng đầy tính nghệ thuật. Nhưng điều khiến Black Myth: Wukong thực sự đặc biệt chính là cách nó đưa người chơi đắm chìm vào một thế giới thần thoại Trung Quốc rộng lớn, vừa huyền ảo, vừa đậm chất sử thi. Không chỉ là một trò chơi, đây là một câu chuyện đang chờ đợi bạn khám phá. Uncharted 4: A Thief's End. Hành trình cuối cùng của Nathan Drake không chỉ là một trò chơi mà là định nghĩa hoàn hảo của một game phiêu lưu hành động. Những pha rượt đuổi nghẹt thở, câu đố thông minh và khung cảnh đẹp như tranh vẽ, tất cả tạo nên một trải nghiệm vừa kịch tính, vừa mãn nhãn, cuốn người chơi vào từng khoảnh khắc. Nhưng điểm sáng nhất vẫn là câu chuyện đầy cảm xúc về tình anh em, lòng trung thành và cái giá thực sự của một cuộc đời phiêu lưu. Uncharted 4 không chỉ là cái kết cho Nathan Drake mà còn là một trong những trường vĩ đại nhất của thể loại hành động phiêu lưu. Ghost of Tsushima.
Ghost of Tsushima không chỉ là một trò chơi về samurai mà còn là một tác phẩm nghệ thuật sống động, tái hiện Nhật Bản thời phong kiến theo cách choáng ngợp nhất. Từ những cánh đồng lau rì rào trong gió, những ngôi đền ẩn mình giữa rừng phong đỏ, đến những trận đấu kiếm căng thẳng từng giây, mỗi khung hình đều như một bức tranh hoàn mỹ. Nhưng ẩn sau vẻ đẹp đó là một cuộc chiến nội tâm sâu sắc giữa danh dự và thực tế, giữa truyền thống và sự thay đổi. Nếu bạn yêu thích văn hóa Nhật Bản và những câu chuyện về lòng trung thành, Ghost of Tsushima là một hành trình mà bạn nhất định phải trải nghiệm. Star Wars Jedi Fallen Order. Bạn đã bao giờ mơ ước trở thành một Jedi? Star Wars Jedi Fallen Order biến giấc mơ đó thành hiện thực theo cách hoành tráng nhất. Hệ thống chiến đấu lightsaber chân thực, từng nhát chém đều có trọng lượng, từng pha né đòn đều đòi phản xạ chính xác. Cơ chế parkour mượt mà giúp bạn băng qua những hành tinh xa xôi với tốc độ và sự linh hoạt của một Jedi thực thụ. Nhưng điểm sáng nhất vẫn là câu chuyện đầy cảm xúc, nơi bạn không chỉ chiến đấu mà còn sống trọn vẹn trong một thiên sử thi Star Wars đậm chất điện ảnh. Nếu bạn là fan của vũ trụ này, đây là một chuyến phiêu lưu nhất định không thể bỏ lỡ. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Nếu Breath of Wild đã định nghĩa lại game thế giới mở, thì Tears of the Kingdom đưa mọi thứ lên một tầm cao mới theo đúng nghĩa đen. Hệ thống chế tạo sáng tạo mở ra vô số cách tiếp cận thử thách, cho phép người chơi thỏa sức sáng tạo theo cách chưa từng có, khám phá không chỉ dừng lại ở trên mặt đất, bầu trời rộng lớn và còn những hòn đảo lửng lơ, mở ra chiều sâu không gian đầy bất ngờ. Cả thế giới Hyrule giờ đây sống động hơn bao giờ hết, mỗi ngóc nhỏ đều ẩn chứa những bí ẩn chờ được khám phá. Không có điểm dừng, không có giới hạn, chỉ có những cuộc phiêu lưu bất tận. Sekiro Shadows Die Twice. Sekiro không dành cho những ai thiếu kiên nhẫn mà dành cho những chiến binh thực thụ. Mỗi trận đấu không chỉ là giao tranh mà còn là bản giao hưởng của đỡ đòn, phản công và kết liễu, nơi sai một ly là đi một dặm. Không giống như Soul hay Bloodborne, Sekiro đòi hỏi tốc độ, phản xạ và sự chính xác gần như tuyệt đối. Một sai lầm nhỏ có thể trả giá bằng cả mạng sống. Nhưng nếu vượt qua, phần thưởng không chỉ là chiến thắng mà còn là cảm giác thành tựu hiếm có, cùng với một câu chuyện bí ẩn, ám ảnh, đậm chất văn hóa Nhật Bản cổ đại. Fallout New Vegas. Trong thế giới hậu tận thế, bạn sẽ là kẻ sinh tồn hay kẻ thống trị? Fallout New Vegas không chỉ là một trò chơi nhập vai mà còn là một bài kiểm tra đạo đức, nơi mỗi lựa chọn đều có hậu quả, mỗi con đường đều dẫn đến một số phận khác nhau, với cốt truyện phân nhánh phức tạp và những quyết định có trọng lượng, và một thế giới vừa tàn khốc, vừa thấm đẫm chất hài hước đen tối. Đây không chỉ là một trò chơi mà là một trong những trải nghiệm nhập vai vĩ đại nhất từng được tạo ra. Baldur's Gate 3, đây không chỉ là một game RPG, đây là cả một thế giới sống động chờ bạn khám phá. Baldur's Gate 3 mang đến hệ thống chiến đấu đậm chất D&D, những câu chuyện được viết nên từ sự lựa chọn của chính bạn, với dàn nhân vật sâu sắc đáng nhớ, mỗi quyết định đều thay đổi cuộc hành trình, biến trải nghiệm của bạn thành một câu chuyện độc nhất vô nhị. Nếu bạn yêu thích thể loại nhập vai, đây là một kiệt tác không thể bỏ lỡ. Grand Theft Auto 5. Chưa từng có một thành phố nào trong game sống động như Los Santos. GTA 5 không chỉ mang đến 3 nhân vật chính đầy cá tính mà còn sở hữu một cốt truyện sắc bén, châm biếm xã hội sâu cay, thế giới mở rộng lớn, ngập tràn hoạt động, biến mỗi lần chơi thành một trải nghiệm khác biệt. Dù đã ra mắt từ lâu, tựa game này vẫn đứng vững như một tượng đài của ngành công nghiệp game. Final Fantasy VII Rebirth. Final Fantasy VII Rebirth không chỉ là một phần tiếp theo mà còn là một bức thư tình dành cho fan hâm mộ. Trò chơi vừa giữ nguyên tinh thần nguyên tác, vừa cải tiến mạnh mẽ để mang lại trải nghiệm hoành tráng và hiện đại. Đồ họa mãn nhãn, hệ thống chiến đấu sáng tạo, âm nhạc hùng tráng và một câu chuyện chạm đến những tầng sâu cảm xúc giúp Final Fantasy VII Rebirth trở thành một trong những tựa game nhập vai xuất sắc nhất mọi thời đại. God of War 2018. Từ một series hành động chặt chém đơn thuần, God of War đã tái sinh với một hướng đi hoàn toàn mới, sâu sắc, cảm xúc và đầy ý nghĩa. Hành trình của Kratos và Atreus không chỉ xoay quanh những trận chiến bạo liệt mà còn khám phá mối quan hệ cha con, những truyền thuyết Bắc Âu bí ẩn và hành trình tìm kiếm danh tính. Mỗi khoảnh khắc trong game đều được xây dựng tỉ mỉ, tạo nên một tác phẩm nghệ thuật sống động. Devil May Cry 5. Đây là đỉnh cao của dòng game hành động hack and slash, tốc độ, kỹ thuật và sự hoa mỹ đạt đến mức độ hoàn hảo.
Ba nhân vật chính với 3 phong cách chiến đấu riêng biệt tạo nên những màn combat đầy sáng tạo và lôi cuốn. Từng trận đánh không chỉ là cuộc chiến sống còn mà còn là một màn trình diễn đẳng cấp, nơi người chơi thể hiện sự chính xác, phản xạ và kỹ năng thượng thừa. The Last of Us, một trò chơi không chỉ mang đến lối chơi sinh tồn căng thẳng mà còn là một tác phẩm điện ảnh đầy cảm xúc. Câu chuyện về Joe và Ellie đi qua những vùng đất hoang tàn hậu tận thế đã để lại dấu ấn không thể phai mờ. Mọi thứ từ diễn xuất, âm thanh, bối cảnh đều được xây dựng tỉ mỉ, khiến mỗi khoảnh khắc đều mang sức nặng cảm xúc sâu sắc. Red Dead Redemption 2. Không chỉ là một trò chơi, Red Dead Redemption 2 là một bức tranh hoàn hảo về miền viễn Tây. Arthur Morgan, một tay súng sống trong thời đại mà những cao bồi sắp trở thành dĩ vãng, mang đến một trong những câu chuyện nhân văn và bi tráng nhất trong thế giới game. Từng chi tiết nhỏ, từ thời tiết, ánh sáng, cách nhân vật di chuyển đều được thiết kế đầy chân thực, biến Red Dead Redemption 2 trở thành một kiệt tác nghệ thuật. Bloodborne, một cơn ác mộng Gothic với nhịp độ chiến đấu nhanh, lối chơi tàn bạo và một thế giới đầy rẫy những bí ẩn ma quái. Nếu bạn nghĩ mình đã hiểu câu chuyện, hãy nghĩ lại. Bloodborne ẩn giấu những tầng lớp đầy kinh dị và triết lý, khiến bạn càng chơi, càng chìm sâu vào một thế giới không lối thoát. Mass Effect 2. Một trong những game nhập vai xuất sắc nhất mọi thời đại, mọi lựa chọn của bạn đều để lại hậu quả lâu dài. Bạn không chỉ tham gia vào một câu chuyện mà còn tự viết nên số phận của mình, với những nhân vật đồng hành có chiều sâu và một thế giới khoa học viễn tưởng sống động. Portal 2. Đây không chỉ là một trò chơi giải đố, đây là một kiệt tác về thiết kế game. Những câu đố thông minh, cốt truyện hài hước mà thâm sâu, cùng với sự dẫn dắt đầy tinh tế từ GLaDOS và Whitley đã biến Portal 2 trở thành một tác phẩm sáng tạo bậc nhất trong lịch sử ngành game. The Witcher 3. Thế giới mở của The Witcher 3 đã trở thành chuẩn mực cho mọi game nhập vai sau này. Những nhiệm vụ phụ không chỉ là những công việc lặt vặt mà còn là những câu chuyện thực sự, với những lựa chọn mang tính đạo đức, những nhân vật có chiều sâu và một thế giới đầy rẫy âm mưu, quái vật và phép thuật. Nier Automata. Bạn nghĩ đây sẽ chỉ là một game hành động? Hãy nghĩ lại. Nier Automata là một hành trình triết học về nhân tính, sự tồn tại và ý nghĩa của cuộc sống. Cốt truyện của game không chỉ đơn thuần là một câu chuyện mà còn là một thông điệp mạnh mẽ được truyền tải qua nhạc nền ám ảnh, cơ chế gameplay độc đáo và cách kể chuyện phi tuyến tính đầy sáng tạo. Cyberpunk 2077. Từ một khởi đầu đầy tranh cãi, Cyberpunk 2077 đã lột xác thành một trong những game nhập vai thế giới mở xuất sắc nhất. Thành phố Night City không chỉ là một bối cảnh, đó là một nhân vật sống động với những con phố neon rực rỡ, những cuộc đời bị hủy hoại và những lựa chọn mang tính đạo đức đầy khó khăn, một thế giới hỗn loạn, quyến rũ và đầy nguy hiểm. Elden Ring. Từ khoảnh khắc đầu tiên bạn đặt chân vào The Lands Between, Elden Ring đã khiến bạn chết lặng trước sự hoành tráng của nó. Không chỉ là một game khó, Elden Ring là một hành trình sử thi, nơi mỗi vùng đất đều ẩn chứa những bí ẩn, mỗi con trùm đều là một thử thách xứng đáng, và mỗi chiến thắng đều mang lại cảm giác thành tựu không gì sánh được. Đây chính là định nghĩa của một kiệt tác thế giới mở. Và đó là top 25 trò chơi nhất định phải chơi mà chúng mình muốn giới thiệu tới các bạn trong video này. Bạn quan tâm đến cái tên nào nhất và đã trải nghiệm game nào trong danh sách này rồi? Hãy chia sẻ cho chúng mình biết ở phía dưới phần bình luận video nhé! Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của chúng mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo trên channel của Indie Gaming. Bye bye!